Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh NTC Channel. Còn vài ngày nữa thôi là CR-V phiên bản lắp ráp mới 2020 sẽ được trưng bày tại showroom đại lý chúng em, là showroom Honda Võ Văn Kiệt đó. Thì theo dự định là vào ngày 4 tháng 8 này, và ngày 4 tháng 8 này là CR-V sẽ được trưng bày tại showroom, cho nên các anh chị có thể ghé showroom mà chiêm ngưỡng chiếc xe thực tế là nó như thế nào, về màu sắc và những trang bị trên xe nó làm sao tận mắt hơn. Hiện tại thì chưa có xe cho nên em cũng rất là nóng lòng và muốn quay những cái video để so sánh giữa hai phiên bản nhập Thái và phiên bản lắp ráp tại Việt Nam, nó có những điểm khác biệt gì để các anh chị chúng ta tham khảo trước. Chúng ta biết là cái bản lắp ráp này nó ở cái mức giá đó và nó có những thay đổi gì so với bản cũ là nó đáng tiền, là nó ok. Thì đây em đang có hai catalog giữa bản nhập và bản lắp ráp tại Việt Nam chuẩn bị ra mắt này. Thì đây là những hình ảnh hết sức trực quan mà em muốn quay cho các anh chị mình coi trước. Đó là những điểm khác biệt nào trên hai dòng này. Thì bây giờ cùng em mình xem những điểm khác biệt. Trước khi chúng ta so sánh hai phiên bản nhập Thái và phiên bản lắp ráp thì em xin báo giá ba phiên bản mà Honda vừa mới công bố vào hôm ngày 30 tháng 7 vừa rồi đây. Thì phiên bản đầu tiên là phiên bản cao cấp CR-V là giá là 1 tỷ 118 triệu. Và em tính trung bình, nếu em tính sơ sơ là nếu mà lăn bánh sau thuế rồi các phí ở tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh ha, thì nó rơi vào khoảng 1 tỷ 199 triệu 700 mấy chục đồng á. Đó là những cái râu ria thì mình cứ tạm gọi là dưới khoảng 1 tỷ 2 đi, ngót khoảng 1 tỷ 2. Còn cái bạn mà thấp hơn, bạn tiêu chuẩn á, là bạn G, là có giá là 1 tỷ 048 triệu và lăn bánh tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì em cũng tạm tính sơ cho các anh chị đó là 1 tỷ 126 triệu đó. Và bạn thấp nhất, bạn kinh tế hơn, đó là bạn CR-V phiên bản E, là có giá chưa tới 1 tỷ, là 998 triệu và lăn bánh là 1 tỷ 073 triệu 700 mấy chục đồng đó. Thì cái giá phiên bản lắp ráp này nó chỉ chênh lệch bạn nhập Thái khoảng tầm 25 triệu thôi, nhưng mà nó được trang bị rất nhiều công nghệ, rất nhiều những cái tính năng rất là hay, và đặc biệt nhất đó là tính năng hỗ trợ cho người lái hết sức an toàn, đó là Honda Sensing. Thì bây giờ mình cùng so sánh giữa hai phiên bản này, nó có những cái điểm nào khác biệt và đáng tiền ha. Thì những cái thông tin mà em muốn gửi đến các anh chị trong cái video ngày hôm nay đó chính là trước tiên là so sánh phiên bản nhập Thái và phiên bản lắp ráp. Và cái thông tin thứ hai đó là cụ thể hơn là so sánh từng phiên bản của CR-V lắp ráp. Và cụ thể thì phiên bản E khoảng tháng 10 thì xe mới có thể giao cho các anh chị được, cho nên em xin phép so sánh trước hai phiên bản L và G đó. Bây giờ mình cùng so sánh về điểm khác biệt giữa cái phần nội thất, phần ngoại thất trước đi, phần ngoại thất của hai phiên bản này. Thì mời các anh chị coi sát hơn về cái catalog của hai phiên bản này này. Ở đây hình ảnh thì Honda họ chụp rất là đẹp và rất là trực quan rồi đó. Mình đi từ phần đầu trước. Thì ở bản cũ thì trong cái phần mặt ca lăng trước này nó khá là hiền, nó rất là đơn giản, trông nó có thiết kế khá là đơn giản này. Từ mặt ca lăng cho đến cái phần cản phía trước trông rất là hiền, nhìn cái xe nó không có hầm hố như cái bản này. Bản này thì mọi người có thể thấy là ở đây thì được trang bị thêm cái radar này, thì là bởi vì xe này được trang bị Honda Sensing cho nên mới có cái radar ngay chỗ này đó, cục nhỏ nhỏ này, radar này. Và cái phía cản trước á, nó làm trông hầm hố hơn, nhìn cái xe nó dữ dằn hơn, nó thể thao hơn cái phiên bản cũ đó. Nó có những cái đường trông rất là đẹp. Thì em thấy là chỗ này là họ mạ rôm này, cho nên khi chúng ta đi ngoài đường á, nó sẽ tạo cái điểm nhấn cho chiếc xe của chúng ta. Lỡ mà có đèn ở đâu nó pha vô thì trong cái xe nó rất là rõ rệt, nó hiện rõ lên cái khuôn mặt chiếc xe CR-V. Thì cái bản CR-V lắp ráp này thì có nhiều anh chị cũng rất là khen về cái ngoại hình đó, về sự thay đổi, chỉ thay đổi một chút thôi nhưng mà trong cái xe nó rất là khác biệt. Rồi, về phần đèn hậu của CR-V phiên bản Thái và phiên bản lắp ráp cũng khác nhau, bởi vì cái bản Thái mọi người thấy đèn trông có vẻ nó sáng hơn, còn cái này nó thiết kế cho cái màu nó hơi sậm lại, trong cái xe nhìn nó thể thao hơn.
nhìn nó có cái điểm nhấn hơn. Và phía dưới nè, phía dưới phần cạn phía sau này nó cũng khác nhau luôn. Trong thằng này nó có những cái nét góc khúc nhìn nó uyển chuyển hơn, nó đẹp hơn. Và cái lipo phía sau của phiên bản lắp ráp mới này, họ làm theo hình elip, nó khác, nó không có kiểu mà tròn tròn giống như là cái bản cũ đó. Trông nó tinh tế hơn, thiết kế nhìn nó đẹp hơn. Nếu mà nhìn tổng quan vô thì chắc chắn là cái phiên bản lắp ráp nó sẽ nhỉnh hơn rất là nhiều về ngoại hình đó. Thêm cái nữa, ở trên phiên bản nhập Thái thì chưa được trang bị cái hỗ trợ camera lan quát, nhưng mà ở bản lắp ráp thì đã được hỗ trợ, có một cái camera lan quát này nó giống như xe Accord á, này nó hỗ trợ rất là tốt cho người lái ở bên phía cửa bên kính phụ, để cho người lái quan sát dễ hơn, kiểm soát được dễ hơn cái chiếc xe của mình khi đi trên đường, để tránh những cái va chạm không đáng tiếc đối với những cái xe mà xung quanh đó. Rồi, sự khác biệt nữa phải nói đến là phần mâm xe. Về phần mâm xe của cả hai phiên bản giữa Thái và lắp ráp thì nó đều sử dụng loại mâm là 18 inch. Nhưng mà theo em thì em thấy là cái bản này em thấy thích hơn á. Bởi vì cái thiết kế của nó nhìn nó hay, nó giống hình bông hoa, còn này nhìn nó không ra hình gì hết. Là theo cảm nhận của em thôi, còn cái chuyện mà xấu hay đẹp là cũng tùy mắt mỗi người thôi. Rồi, theo cảm nhận của em là như vậy. Còn bây giờ mình tổng kết lại những cái khác nhau về phần ngoại thất giữa hai phiên bản nhập và lắp ráp. Thì về đèn thì cả hai bên thì đều được trang bị đèn LED hết rồi. Còn có mỗi cái phần đèn sau này, phần đèn sau của cái bản lắp ráp mới này á, thì nhìn có vẻ nó đẹp hơn đúng không mọi người? Trông nó thể thao hơn, nhìn nó đẹp hơn, màu nó hơi sậm sậm lại. Còn cái bản này thì nó sáng, màu rất là sáng. Còn về phần cản trước khác nhau này, cản trước khác nhau về cái đường viền này trông nó hầm hố hơn. Còn cái này thì nó làm uyển chuyển hơn xíu, nó nhỏ hơn, nó gọn hơn, nhìn nó không có thể thao bằng cái bản mới này đó. Thì khác nhau về phần cản trước này, về phần mâm này, phần mâm như nãy em có mới chỉ cho các anh chị á, nó khác nhau này. Các anh chị nhìn thấy hình dáng nó khác, nhìn thấy là khác biệt liền. Anten với cá mập thì nó đều có trên hai phiên bản nhập và Thái rồi, nó không có khác biệt gì nhiều. Có cái đặc biệt nữa là khác nhau về cái phần lipo nè. Phần lipo thì ở phiên bản nhập cái này phải zoom to ra mới thấy. Thì thôi, nếu mà xe có mặt ở showroom ấy, thì tụi em sẽ quay kỹ cái phần lipo này để cho mọi người thấy rõ là nó có cái hình thù gì. Nó thành hình elip nhưng mà chắc quay clip lên chắc cũng khó thấy lắm đó. Phần này là elip, còn đây là vẫn cái dạng tròn đó. Nó khác nhau giữa cái định hướng của hai phiên bản. Và cái tay nắm cửa phía trước thì đóng mở bằng cảm biến tiện, thì nó vẫn được trang bị là giống nhau. Cả hai phiên bản thì đều có cái cảm biến nằm ở phía bên trên cái tay nắm cửa trên đây này. Thì khi có xe tụi em sẽ quay rõ hơn, kỹ hơn để các anh chị thấy được sự khác biệt giữa hai phiên bản. Rồi bây giờ về nội thất thì đây. Nội thất hai phiên bản này thì cũng tương đồng, cũng khá là giống nhau. Có một cái đặc biệt đó là phiên bản lắp ráp này nó có thêm cái sạc không dây dành cho phiên bản cao cấp nhất là bản L đó. Và nó có thêm một cổng sạc nữa. Tức là ở phiên bản cũ giữa phiên bản L và G là chỉ có 4 cổng sạc thôi. Nhưng mà trên phiên bản mới lắp ráp tại Việt Nam thì nó tăng thêm một cổng sạc nữa là 5 cổng sạc đó. Rất là rộng. Thì CR-V thì về độ rộng rãi thì cũng khá là ổn so với những xe cùng phân khúc. Bên đây là phiên bản cao cấp nhất, phiên bản L thì được trang bị là cốp chỉnh điện. Cốp chỉnh điện nhưng lại có cái tính năng mở cốp rảnh tay, nói theo đúng văn phạm luôn. Thì tụi em có thường gọi là đá cốp á, giống như những chân chỉ cần để nhẹ vô cái vùng có cảm biến ở đây này là cốp sẽ tự mở. Nó khác với phiên bản cũ là mình phải nhấn tay vô cái nút ở trên đây đó. Nó tiện ở chỗ đó. Trong trường hợp mình bê đồ như cái anh trên hình này thì chỉ cần quơ nhẹ cái chân thôi là cái cốp nó tự động mở rồi. Nó tiết kiệm thời gian cho mình đó. Nó rất là tiện.
Đây. Về phần tiện nghi ở trong nội thất xe thì ở trên cái phần vô lăng của bản lắp ráp là sẽ được trang bị nhiều hơn, có nhiều chức năng ở trên đây, bởi vì nó được trang bị bộ Honda Sensing. Còn cái bản mà nhập Thái thì nó không có, nó chỉ có nhiều đây thôi, nó có cruise control. Nhưng mà cái ông này thì có rất nhiều chức năng mà nếu mà có xe thì chắc chắn em sẽ quay rõ hơn và kỹ hơn cho mọi người xem. Về những cái tính năng giải trí hay là màn hình cảm ứng nè, rồi đàm thoại rảnh tay hay không dây thì hai phiên bản này đều có hết. Đó, đều có hết. Rồi, cửa sổ trời thì đều được trang bị trên hai phiên bản cao cấp nhất, bản L của nhập Thái và bản L của lắp ráp, đều có cửa sổ trời panorama. Đó, cửa sổ trời toàn cảnh hết. Và bên đây thì đó, mọi người thấy nè, cái loại mà lắp ráp mới đây nè là có sạc không dây, có hỗ trợ sạc không dây. Thì cái này nó rất là tiện cho mình. Như điện thoại mình mà hết pin ấy, thì mình chỉ cần để vô cái vùng cảm biến này nè là nó sẽ tự động nó kích hoạt, nó sạc rồi, chứ không cần phải đi kiếm cái cổng cáp nối để cắm vô, nó gây mất tập trung. Đó, cái đấy nó rất là hay, một cái thay đổi nho nhỏ nhưng mà nó cũng rất là tiện cho người lái rất là nhiều. Còn phần còn lại ví dụ như là những cái đèn đọc bản đồ hay là hộp đựng mắt kính râm gì là nó đều được trang bị là giống nhau hết. Đó. Nói về phần máy móc thì không có gì thay đổi, hai phiên bản này đều được sử dụng động cơ 1.5 turbo tăng áp, đạt cho ra công suất cực đại là 188 mã lực, tải vòng tua là từ 2 đến 5.000 vòng. Đó. Khả năng bứt tốc rất là tốt cho dòng CR-V. Những cái tính năng như là chạy xe tiết kiệm nhiên liệu này, Econ này, hay là lẫy chuyển số bằng tay, nó cũng được trang bị hai phiên bản. Nói chung là nó cũng không có khác biệt gì nhiều về cái động cơ, về máy móc và khả năng vận hành trên hai chiếc xe. Đó. Và điểm khác biệt nhất giữa hai phiên bản Thái và lắp ráp tại Việt Nam đó chính là Honda Sensing. Đây là một cái tính năng hết sức quan trọng và an toàn nhằm hỗ trợ người lái rất là tốt trong quá trình đi đường để giảm thiểu được những rủi ro xảy ra. Đó, thì ở cái tính năng này nó gồm có 5 hệ thống. Hệ thống thứ nhất đó là phanh giảm thiểu va chạm. Hệ thống thứ hai là giảm thiểu trật làn đường. Và hệ thống thứ ba là hệ thống hỗ trợ giữ làn đường. Hệ thống thứ tư là hệ thống đèn pha thích ứng tự động. Và cái hệ thống cuối cùng đó là hệ thống kiểm soát hành trình thích ứng, bao gồm chạy tốc độ thấp. Thì cái tính năng Honda Sensing này gồm 5 hệ thống này thì anh Ngân trong nhóm em cũng đã có làm một cái video đấy rồi, cụ thể rồi. Thì các anh chị nếu mà mình thắc mắc, mình muốn biết rõ hơn về cái Honda Sensing nó là như thế nào, mọi người hiểu rõ hơn thì mọi người cứ vô kênh NTC kiếm ngay cái link, và tụi em cũng có để cái link ở phía dưới đó, mọi người cứ việc nhấp vô là chúng ta hiểu được cái Honda Sensing nó lợi hại như thế nào, nó hay như thế nào đối với những ai mà sẽ sở hữu cái dòng CR-V phiên bản lắp ráp này. Đảm bảo với mọi người nó là rất là đáng tiền và rất là xịn luôn. Rồi về trang bị, về những cái hệ thống còn lại, ví dụ như là phanh tạm thời hay là cân bằng điện tử thì nó đều được trang bị giữa hai phiên bản này rồi, nó không có khác biệt gì nhiều. Thì thôi, đó là những cái so sánh sơ bộ của em thông qua cái phần catalog. Và cái phần cuối của catalog này đó chính là cái mục thông số kỹ thuật chính. Những thông số kỹ thuật cụ thể và chính xác nhất mà Honda Việt Nam đã cung cấp cho bên các đại lý á, thì nó nằm ở trong đây hết, tất tần tật trong đây. Và nó có rất nhiều thứ để nói, nhưng mà em đã có thống kê ra những cái điểm khác biệt giữa ba phiên bản để cho các anh chị dễ tham khảo hơn. Ở đây á, thì em cũng có thống kê là giữa phiên bản nhập Thái này và phiên bản lắp ráp mới này. Nhưng mà hồi nãy em đã có nói sơ qua rồi nên mọi người đừng có quan tâm cái phần này ha. Đó, bây giờ mình tập trung vô cái phần mà Honda CR-V 2020 này, phiên bản lắp ráp này. Tiện đây em so sánh 3 phiên bản luôn ha. Về cái phần cụm đèn trước thì cái bản CR-V E á, thì nó xài halogen. Cốt pha là halogen hết luôn. Còn bản G với bản L thì được trang bị full LED hết. Nó khác nhau ở chỗ đó, full LED này. Còn đèn pha thích ứng tự động thì nó được trang bị hết trên cả 3 phiên bản, bởi vì đèn pha thích ứng tự động nó là một phần trong cái tính năng Honda Sensing mà. Thì Honda Sensing này được trang bị hết trên cả 3 phiên bản E, G và L luôn.
Nên các anh chị nào mà quan tâm dòng E thì cũng yên tâm, dòng E cũng rất là xịn hơn rất là nhiều so với cái bản lắp ráp bản nhập Thái luôn, em cam đoan là như vậy. Và đèn sương mù thì ở đây có cái khác, đó là bản E nè, bản E cũng được trang bị led luôn, trang bị led y chang như hai cái bản G và bản L, bản cao cấp á. Và cửa sổ trời thì chắc chắn là chỉ có phiên bản L là có cửa sổ trời thôi. Và một cái điểm thay đổi nữa trên cái phiên bản E, đó là cái bảng đồng hồ trung tâm. Bản E phiên bản nhập Thái á, thì hồi trước nó là màn hình đồng hồ số, màn hình analog, tức là dạng đồng hồ kim á. Còn bây giờ là nó cũng được thay đổi thành dạng đồng hồ điện tử y chang như hai phiên bản G và L này. Đó. Thì cái mặt đồng hồ điện tử thì nó sẽ dễ xem hơn, người lái sẽ quan sát tốt hơn, dễ hơn, đỡ bị phân tâm hơn là cái đồng hồ kim. Đôi khi số nó nhỏ quá, nhiều khách cũng phàn nàn là đồng hồ kim số nhỏ quá, nhiều khi cũng không có để ý được là đang chạy ở cái vòng tua là bao nhiêu. Đó. Thêm cái nữa đó là về kết nối HDMI thì đặc biệt là trên 3 phiên bản này thì lại không có. Đó là một thay đổi. Và mở cốp rảnh tay thì chỉ có bản L là có thôi. Mở cốp rảnh tay là giống như nãy em có giới thiệu các anh chị là bên cái catalog mới của CRV phiên bản lắp ráp này nè. Và sạc không dây thì cũng được trang bị trên phiên bản L thôi. Bản G với bản E thì không có. Và cảm biến lùi, phần cảm biến lùi thì bản L thì chắc chắn là có rồi, còn bản G với bản E thì cũng không được trang bị. Tuy nhiên thì cái chế độ mà tự khóa cửa khi ra khỏi vùng cảm biến ấy, thì được trang bị hết cả trên cả 3 phiên bản E, G và L luôn. Cái bản E hồi trước là không có cái dụng này, nhưng mà loại lắp ráp mới này là được trang bị luôn. Cho nên là bản E là em nghĩ là nó thay đổi rất là nhiều cái hay, nhiều cái tính năng để hỗ trợ cho người lái rất là tốt. Và phần cảnh báo chống buồn ngủ nữa, cảnh báo chống buồn ngủ thì được trang bị hết cả 3 phiên bản này luôn. Trên 3 phiên bản này đều có cảnh báo chống buồn ngủ. Có cái bản E này nè, bản E là cái bản lắp ráp thì mới có thôi, còn bản nhập Thái hồi trước là không có nha mọi người. Và hỗ trợ quan sát làn đường á, thì bản E không được trang bị, trên bản G với bản L thì lại được trang bị. Đó. Phần cuối cùng là phần Honda Sensing. Honda Sensing thì như 5 hệ thống nãy em đã có giới thiệu với mọi người á, thì trên cả 3 phiên bản này đều được trang bị hết. Cho nên các anh chị nào mà đang quan tâm CRV nhưng mà kinh tế nó không cho phép, nó chỉ tới bản E thôi, mọi người cũng yên tâm. Bản E rất là xịn, có nhiều cái thay đổi rất là tốt, rất là mới, nó đáng tiền hơn là cái bản E lắp ráp, bản E nhập Thái hồi trước luôn đó. Cảm ơn các anh chị. Trước khi kết thúc video clip á, thì em cũng có nhắc các anh chị đó là vào ngày 4 tháng 8 tới này thì xe đã có mặt tại showroom. Và các anh chị chúng ta nếu quan tâm thì cứ hãy ghé showroom gặp NTC, chúng em sẽ hỗ trợ chúng ta xem xe và trải nghiệm những cái trang bị bên trong chiếc xe, và đồng thời có cả lái thử luôn. Đó. Cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Và nếu các anh chị mà thấy video này nó hữu ích cho chúng ta trong quá trình chúng ta tham khảo xe trước khi mua CRV hay là bất cứ dòng nào bên Honda á, thì cứ hãy cho em nút like hoặc là nhấn nút subscribe và có cái chuông phía dưới, thì các anh chị cứ hãy nhấn vào nút chuông để nhận được những cái thông tin mới nhất mà NTC Channel gửi gắm đến các anh chị. Cảm ơn các anh chị rất là nhiều và hẹn gặp lại các anh chị trong những clip sau nha.